Mấy ba nghĩ để cháu cái nút cho bạn. Cháu để hết bê tông đây cho nó gọn, đi lại cho nó dễ. Lần nữa trúc lam lớn đi lại là dễ vào nhỉ. Dễ lại. Chắc cũng đủ rồi bạn. Và hình như là cho em bé dễ thương. Chắc ngủ sáng. Con cho lại nhé. Vâng.
Báo nước bà. Rồi. Chắc trời nắng rồi, các chị đã cháu tranh thủ đi thu hoạch ít rau quả. Ngày mai đi chợ bán đấy. Đi trên sớm tí nha, đường cái mới xa ấy, đi trên để nắng nhá. Vâng. Đi sớm càng tốt. Vâng. Mai là phiên chợ. Mai trời nắng. Cứ yên tâm đi làm đi. Vâng. Bé nó dậy là ba đi cho nó ăn bột, Vâng. nó không lo đâu. Vâng. Thế đi bà chăm sóc em bé nhé. Ừ. Khá là em bé ngoan cũng cháu thấy yên tâm. Dạ thì không lo đâu. Vâng. Cứ đi làm để sức khỏe. Vâng. Trời nắng lắm bạn, vào ngoài trong nhà nghỉ ngơi đi. Cháu đi luôn cho nó sớm. Đi cho nó sớm, đi sớm nhá. Vâng. Nước này.
Bà đưa con 200 đi. Em mua cho hoa kia bà chú bà thơm không cháu cân thì cân. Mua đồ này đâu vậy? Xong đâu? Không mổ à? Có mổ à? Mổ được. Quay đây. Là đang đi là còn cái loại 5 lạng nó ở đâu nhỉ? Mình mua cái 5 lạng có lẽ là bảo là phải mua loại này. Cái đấy chắc mấy nhỉ? Đẩy ra đâu đấy bạn? Vâng à. Tốt mà. Cháu phải thái thật ngọt. Khi mình xào thì mình trưng cái nước đắng. Cháu xào cân ấy. Cân đấy. Mua lâu quá rồi bác. Dạ, 15.000 bác ạ. Không cần được rơi phát là 200.000 năm cái không nhiều đấy tiền một cân nước đây bà Thắng ơi em chỉ thấy 15.000 bác bà Thắng ơi cái này nhỏ hạt nhỏ ăn của mức gai chứ nó có tí ra phải chắc là nó cảm thấy đâu nhưng ngoài là chết đấy người ta tìm đến là chết đấy. Suốt ngày rồi ăn mua sản phẩm mà phải mua cái loại này, loại xanh nọ mua cái loại này này. Nó đáng mấy? Nhiều cả lạng đấy. Chắc là nó bắt người tí là ta chắc đấy. Tôi thì cũng sẽ 2 năm nữa. 2 năm nữa. Thế sao họ Cái hạt nó nhỏ nhỏ. 2 năm nữa. Đồng. 4.3. ơi, đúng gì đấy. Tôi là dịch vụ lợi. Cảm ơn cái này. Cái 12 thì nhiều lắm nhá. Nó chẳng có bệnh gì đâu. Nó không ngon. Cái nghèo kiếm thì có cái nổi lên. Có ai ra gửi chị Bác bảo cháu thì đúng. Ai muốn con nó ăn thôi chị chả ăn mấy được gì à? Cứ để đây thì em là thành 45.000. Vâng bà ơi. Đó, cây lúa gặp mình gặp không là cái cây lúa nó có vật. Nhà bà Hà bán giống với các loại nào đấy triển qua lấy triển qua hết rồi loại nào là loại ngon nhất. Nào là loại ngon nhất.
Em có 6 lần hả? Đâu ê, chưa được. À, được rồi. Người. Đây chị phải bán đi em tao bán. Ở đâu ấy? Kia kìa, đang lợi kia kìa. Ở dưới cái thằng bán lúa đấm ở dưới kia biết rồi. Nó chẳng là anh em đứng ở dưới đấy, đến đó là. Hả? Ở đâu ở dưới biết Đâu đấy nhỉ? quay ngược lại này, không quay ngược lại này, không quay ngược lại kia, nó đang sáng nên là mình phải quay ngược sáng. Anh tìm thế thế quanh đấy đấy Không có được không gì đâu, biết gì đâu. Các ông này, các tầng này. trong một cái gì Phương chào. Đường cho đúng không? Đây. Vậy là 330. Để nương lại này. Trước mua của ông Tuyên về là chưa sát thử ăn đâu. của trẻ Ăn vào ngoài sát thế sao thì phải bao là mang sát rồi. Cái này cái bao mì này mới ngon này, còn những cái loại bao mì xanh như này mà bao mua cũng xài đáo để cái này nó mới là chính gốc của nó. Có mấy bà, có mấy bà đây là toàn chuyên viên. Thế là hôm nay ở im không dám cầm này. Kia trong này là sẽ thế nào thế làm sao mà chạy kìm không chạy được đâu. Sao có bắt đầu là chạy kìm đầu này nó sẵn sờ sẵn sờ 15 nghìn thôi chị. ơi mập mập có một con nào chắc cao. Vâng. Để mì nhá. Mì nhá. Cảm ơn cái này bao nhiêu? 50 cụ ơi. Đây. Rồi đây kia.
Các bạn đây mua được cái gì chưa? Anh còn gì phải trả? Đó, quả nó đi. Nhớ là nhớ để lấy về. Mai ngày làm sao? Đây này, tắt đèn đi. Không tắt à? Thừa điện. Không, cái nhà giàu thiếu nhau còn không. Và quạt cho con cho nó mát đậy bột ăn nhé.
ra mùa rồi. Là chuyện làm lắm bà. Bà này để trong nhà. Có bạn, hôm nay sáng bán đến mất đắng, hôm qua là mất đắng, hôm nay bán cũng hết rồi. Mà tôi vẫn được Mày chết đông rồi. mày. Thế vào ngồi đây trông em bé nhé. Cháu đi nào coi. Đúng rồi. Mà ở đây trong nhà rồi bé.
Cơm em không? Ăn nhiều nhá bà. Ăn thịt đi bà. Đây luôn cơm đi, đây luôn. Ăn nhiều. Bác thử xem có ngon không ạ? Mứt bóng này ngon nhỉ bà nhỉ? Này nó thôi ở vườn ấy. Vâng, sợi bái là sẽ đến ít lại được nói. Ăn nhiều bà nhé. Có chút phải trồng trúc lao sao? Có ăn đi bà? Ăn ngon nhiều lắm.